ơn các bạn đã quay trở lại, và video ngày hôm nay là các bước dọn dẹp sách vở trong mùa hè để chúng ta không còn thấy những cái đống sách chất chồng lên nhau nữa. Bắt đầu thôi. Bước 1 là hãy dọn những khu vực xung quanh cho thật là gọn gàng và ngăn nắp nhé. Cái thứ hai là hãy chuẩn bị những cái đồ nghề để mà chiến đấu. Và cái thứ ba là hãy đảm bảo điều kiện môi trường thật là thoải mái. Giờ thì lấy hết sách vở và tất cả những gì trong năm học cũ ra để mà chất thành một chồng. Chúng ta sẽ thấy mình có rất là nhiều sách. Và hãy chọn lọc, đừng quên lật kỹ từng quyển sách để mà chúng ta biết được là mình cần giữ cái gì hoặc là vứt cái gì. Và hãy mạnh mẽ vứt những món đồ không sử dụng nữa nha. Giờ thì hãy chia nó ra thành những mục khác nhau để mà chúng ta biết được là những sách này cần phải cất giữ hay là mình có thể cho, hoặc là mình sẽ vứt. Đối với những cái đồ mà chúng ta sử dụng để mà để sách giấy thì mình hãy lau bụi để cho nó thật là sạch sẽ và mình có một cái phòng ngăn nắp và gọn gàng. Còn những cái binders để tài liệu thì lấy hết giấy tờ và quyết định giữ hoặc là vứt những cái giấy nào nha. Những cái giấy mà chúng ta giữ lại thì mình hãy chia nó thành những cái mục khác nhau và bỏ vào từng folder. Còn với những cái giấy trắng hoặc là những cái quyển vở mà mình vẫn còn rất là nhiều trang trắng thì mình sẽ sử dụng tay để mà xé những cái trang trắng này ra để mà tái chế lại. Các bạn có thể làm ngược lại, đó chính là xé những cái trang mà mình đã sử dụng thì mình sẽ có một cái quyển vở vẫn còn rất là nhiều giấy. Tuy vậy thì mình cảm thấy cái việc mà lấy giấy nó lại dễ xài hơn với mình. Còn với những cái trang giấy chiết này thì mình sẽ dùng kéo thật là mạnh để mà cắt. Giờ thì các bạn đã thấy mình còn quá nhiều trang trắng luôn nè. Và cũng đã tối rồi, hãy xem thành quả thôi nha. Đây là before, còn đây là after. Rất là sạch sẽ và gọn gàng. Bây giờ thì đã đến lượt bạn dọn dẹp sách vở rồi.